Hương Thơ và chương trình Câu chuyện y khoa do Bệnh viện Orange Coast Memorial bảo trợ xin kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, hôm nay chúng tôi xin được nói về đề tài truy tầm ung thư phổi. Như quý vị biết, ung thư phổi là một cái bệnh lý nguy hiểm với nguy cơ tử vong cao nếu mà phát hiện trễ. Và hút thuốc lá hay hút thuốc lá thụ động, tức là second hand smoker, cũng là một trong những nguyên nhân cao gây ung thư phổi. Phát hiện bệnh sớm sẽ giúp cho giảm chi phí điều trị, giảm đi tỷ lệ tử vong và có thể chữa lành. Hôm nay chúng tôi xin nói về phương pháp truy tầm ung thư phổi bằng phương pháp chụp hình CT scan liều thấp với bác sĩ Richard Wasley. Ông là Medical Director, tức là bác sĩ giám đốc của khoa trung tâm quang tuyến tại Bệnh viện Orange Coast Memorial. Welcome to the show, Dr. Wasley. Thank you for inviting me, Tanya. And my question is, can you explain what is lung low dose screening is? Sure. So a low dose lung screening is a computer tomography, or a CAT scan for layman's term. It basically takes a three-dimensional image of the lungs. It's different than a chest X-ray. Chest X-ray is a single image. Computer tomography is multiple images, and we create a three-dimensional structure, basically a three-dimensional image. Vâng, câu hỏi đầu tiên của Hương Thơ với bác sĩ Wasley là ông có thể giải thích truy tầm ung thư phổi qua phương pháp chụp hình CT scan low dose là gì? Thì ông nói là truy tầm ung thư phổi bằng cách chụp phổi bằng CT scan là chụp quét cắt lớp điện toán để phát hiện những cái bất thường, thường là cái bướu nằm trong phổi của người đang hút thuốc hoặc từng hút thuốc. Và như nãy Hương Thơ có nói, hút thuốc lá là cái nguy cơ cao nhất để gây ra ung thư phổi. Về cái CT scan sẽ chụp 3 chiều so với cái chụp X-ray ngày xưa truyền thống là chụp X-ray chỉ cho chúng ta thấy một hình ảnh duy nhất mà thôi. So the next question is, what is lung nodule, doctor? So a lung nodule is basically a spot on the lung, something that shouldn't be there. It turns out, though, that most lung nodules are not cancerous. They could be caused from a pneumonia or a scar from previous infection, many different things. However, some nodules are early cancers, and those are the ones we want to find. Vâng, Hương Thơ hỏi bác sĩ là cái lung nodule là gì mà tiếng Việt mình gọi là cái nốt phổi đó thưa quý vị. Và khi mà chụp này thì thường người ta sẽ tìm thấy có những cái điểm bất thường phổi hoặc những cái khối tròn nhỏ của các mô được phát hiện khi mà làm CT scan. Đó là gọi là lung nodule. Và cái nốt phổi rất phổ biến, nó không phải là, nhiều khi nó là cancer hoặc là nhiều khi nó không phải là ung thư. Đó là những cái tế bào không thể kiểm soát được, nó tăng trưởng trong phổi và xâm nhập các mô khỏe mạnh. Và nốt phổi có thể bị nhiễm trùng, bị để lại sẹo hoặc bị viêm. Mostly they are not cancer, but maybe cancer. That's why we need to find out, right? Exactly. Nhưng vì mấy cái nốt phổi này có thể là ung thư nên các bác sĩ cần phải phát hiện sớm để làm một cái thử nghiệm kế tiếp để coi nó có ung thư hay không. Why don't we use X-ray instead? We had in the past, and the reason we don't now is because CAT scanning is much more sensitive, meaning that we can detect nodules even smaller than we ever could by chest X-ray. And there's a recent study in the literature from 3 or 4 years ago, the National Lung Cancer Screening Trial, which showed that detecting small nodules on CAT scan decreases mortality from lung cancer by 20%. Only 3 lung cancer screenings every year will decrease lung cancer mortality for patients by 20%, which is a huge number. And who have a risk to be... Exactly. So the risks are people that smoking. So smoking turns out to be the largest risk factor for developing lung cancer, which has been known for a long time. But the people that are very high risk are ages 55 to 74, and those patients that have had a significant amount of smoking history. And we usually use 30 pack years as a denotation. So patients that have had a pack per day for 30 years, that's 30 pack years, or patients that have had 2 packs per day for 15 years, that's 30 pack years. Those are a significant risk for developing cancer. And the patients that continue to smoke or have stopped smoking less than 15 years ago are also at risk. So those 3 risk factors, the age, smoking history, and haven't stopped smoking or have stopped smoking very recently. So even they stop, but they might be... There still is a risk because it's called latency. That the smoke damage is still there. Và thưa quý vị, Hương Thơ có hỏi bác sĩ là tại sao mà mình không chụp ngực bằng X-ray mà lại chụp bằng CT scan low dose. Thì bác sĩ nói là chụp X-ray có thể không chính xác để phát hiện ung thư phổi. Và điều này đã được chứng minh trong các nghiên cứu của National Lung Screening Trial, viết tắt là NLST. Và nghiên cứu này được thực hiện để xem nếu mà dùng liều thấp CT để truy tầm ung thư phổi có thể làm giảm tỷ lệ tử vong và
Và bác sĩ đã nói là cái thử nghiệm này cho thấy là có 20% đã giảm nhiều tử vong vì ung thư phổi qua cách chụp CT scan hàng năm cho những người đã tiếp xúc với thuốc lá. Và Hương Thơ có hỏi bác sĩ những người nào có nguy cơ cao mà bị ung thư, thì bác sĩ nói là cái khoảng tuổi tác là từ 55 đến 74 tuổi, hút thuốc lá khoảng một gói một ngày trong 30 năm tức là 30 packs year, hay là 2 gói một ngày trong 15 năm tức là 60 packs year, hoặc là những quý vị nào đang hút thuốc lá hay từng hút thuốc lá trong vòng 10 năm qua. Và Hương Thơ nói là bỏ hút thuốc lá rồi cũng có thể nguy cơ bị ung thư, thì bác sĩ nói là khi mình đã bị hút thuốc lá rồi, cái tiềm năng bị ung thư cũng nằm trong cái phổi chúng ta, nên quý vị cũng cần nên đi truy tầm. So why is so important to screening? Well, it turns out, I mean, even with all our advancement in medicine, still lung cancer accounts for about 27% of all lung cancer deaths, and that's both men and women. Let me read some numbers here. In fact, each year more people die of lung cancer than colon, breast, and prostate cancers combined. About 220,000 new cases of lung cancer are going to be developed in this year, 2015, and an estimated 160,000 deaths will occur this year just from lung cancer alone. So that's why it's important. It's a very big health risk. Vâng, câu hỏi kế tiếp Hương Thơ là tại sao truy tầm ung thư phổi là điều quan trọng? Thì bác sĩ trả lời là ung thư phổi chiếm khoảng 27% của tất cả các trường hợp tử vong vì ung thư, và cho đến nay đã trở thành nguyên nhân gây tử vong hàng đầu trong số các bệnh nhân ung thư cả nam giới lẫn phụ nữ. Và mỗi năm có nhiều người chết vì ung thư phổi hơn là các ung thư ruột già, ung thư vú và ung thư tuyến tiền liệt. Và bác sĩ có cho vài con số từ American Cancer Society. Họ tiên đoán vào năm 2015 sẽ có khoảng 221.200 trường hợp ung thư mới tại Hoa Kỳ, và ước tính có hơn 1.558.000 trường hợp tử vong vì ung thư phổi, và gần 72.000 và trong đó có khoảng 86.000 đàn ông và gần 72.000 đàn bà. Và truy tầm ung thư phổi có thể giúp ngăn ngừa bệnh, phát hiện bệnh sớm khi ung thư còn có thể điều trị và có thể chữa lành được. Cũng như quý vị mà truy tầm ung thư phổi sớm trong giai đoạn đầu của bệnh ung thư sẽ tốt hơn khi mà phát hiện, như là Hương Thơ đã nói từ trước, là khi mình đợi mà trễ quá như là thấy có những cái triệu chứng thì nó khó lắm. Bây giờ Hương Thơ sẽ hỏi những triệu chứng nào với bác sĩ. So I say that like I always have advice from advice from other doctor to the patient who smoke that don't wait until they get some symptoms, right? Correct. And what type of symptom is that? So symptoms that you might get if you have lung cancer would be coughing up blood, weight loss, as cancer becomes large enough to spread. And that's what we don't want to see. We want to catch it when it's what they say asymptomatic, meaning it's a small lung nodule, doesn't cause any symptoms at all. Cancer starts very small and you don't feel it, you can't sense it, you don't have any weight loss, you don't have any cough, and that's what we want to catch. And that's why you need to have CT lung screening so we can catch these cancers early enough to treat them and cure them. And don't wait until the symptoms, right? Correct. Do not wait till the symptoms. Giống như một lần nữa bác sĩ Wesley có căn dặn là đừng có đợi mà chúng ta thấy những cái triệu chứng từ ung thư phổi, như là khi mà ho ra máu, khó thở, hoặc là những việc sụt cân, ho triền miên. Và nếu mà quý vị có thấy bất cứ triệu chứng nào nói trên thì hãy tham vấn với bác sĩ của bạn. Và vì chụp hình mà thấy những cái ung thư, cái mô trô mà nó nhỏ đó thì vẫn chữa thì tốt hơn là để khi nó quá lớn và trở thành ung thư. So what are the risks of lung screening? So every lung screening is performed by CAT scan, which is a very low dose of radiation. So that is a potential risk. However, the lives we save far outweighs that risk. If we save 20% lives, the risk of causing a cancer by CAT scan is exceedingly low. So that really isn't much of a risk. There are other risks. For example, patients can get scared. You know, they find a lung nodule. As I said before, most lung nodules are not cancerous. So I think they can rest assured a little bit on that it's not cancer, but there may be a few that are. Occasionally we have to do further workup, further imaging, more CAT scans or PET scans or even a biopsy. And those things can be, a little more time. The third risk, I guess, is that you've got to be able to be willing to perform the additional tests. If we find something, you need to be able to either get treatment for it, if we find something, it needs to be treated, or have additional testing. I think that's also a risk in that you wouldn't want to have a screen and then not do anything about it. Vâng, thì Hương Thơ có hỏi là có những rủi ro khi mà đối với bệnh nhân khi mà họ phải đi chụp hình CT lung để CT scan để truy tầm ung thư phổi thì tiếp xúc với quý vị có thể tiếp xúc với một số bức xạ không nhiều đâu, và đôi khi theo Hương Thơ được biết là có những cái kết quả dương tính không chính xác, và có thể quý vị phải đi làm nhiều cái screening khác, cái thử nghiệm khác, truy tầm khác
để và bác sĩ cũng nói là cái sự phát hiện có thể tác động đến cái tâm lý của người bệnh và cái ảnh hưởng đến cái cách sống của ta, chúng ta sẽ lo sợ hơn và quý vị phải đến nhiều lần hơn để chụp thêm những cái khác như PET scan, X-ray hay là gặp các bác sĩ để lựa chọn cái điều trị và chắc chắn là quý vị phải xem xét điều này trước khi quý vị quyết định đến việc truy tầm ung thư phổi qua CT scanning. Well, if something is detected on patient lung screening, how will they find out, doctor? So first of all, the lung screening scan itself takes only a few seconds. You have to come in and get registered, and so the whole process takes 20, 30 minutes. But the scan itself is very fast. There's no medication required. There's no sedation required. You're in and out within a few minutes. The scan is read by a board-certified radiologist, such as myself, but I have a whole team of radiologists that have been specially trained to read these, and we read them. The report gets generated, and it goes to the patient's physician. There's also a letter that gets generated to the patient. So the patient will get a letter at home explaining what's been found, if anything, and what the next steps would be. We have a nurse navigator, Robin Phillips, that will take that information and phone the patient and tell them what the next step is going to be. There's always a contact person, and that information is in the letter as well. So there may be some other tests that are required, but that depends on what we find. So that will be spelled out there, and then there'll be a meeting with their physician that can explain this even further. Vâng, Hương thưa hỏi là sau khi chụp hình và phát hiện một vài điều bất thường thì bệnh nhân sẽ thấy kết quả như thế nào để nhận biết và phải làm gì sau đó. Thì bác sĩ nói là cái vấn đề chụp hình rất là nhanh, không có gây mê, không phải ở lại khoảng nửa tiếng thôi. Và sau khi hoàn tất chụp hình CT scan thì sẽ có một bác sĩ quang tuyến có chứng nhận như là bác sĩ Richard Wesley đây, và ông có một cái team, một cái nhóm bác sĩ quang tuyến trong nhà thương giúp đọc kết quả của quý vị. Sau khi chụp hình sau đó chúng tôi có Robin Phillips là một người nurse navigator, tức là y tá điều hợp, sẽ fax kết quả cho quý vị, gửi thư cho fax cái kết quả cho bác sĩ của quý vị và gửi thư cho quý vị nếu thấy bất cứ cái gì bất thường đáng quan tâm. Và sau đó là bác sĩ quang tuyến có thể liên lạc thẳng, thông báo cho bác sĩ của bạn và một lá thư gửi đến nhà quý vị. Và bác sĩ gia đình của quý vị sẽ nói chuyện về kết quả trong lần quý vị đi gặp bác sĩ kế tiếp, và một lá thư thông báo ngày hẹn kế tiếp của quý vị đến từ cái y tá điều hợp Robin Phillips. Và tùy theo cái kết quả tìm thấy thì quý vị có thể cần làm thêm những cái test khác như là CT scan để truy tầm sớm hơn 1 năm, và để tất cả mọi thứ sẽ được theo dõi rất là chặt chẽ để theo dõi cái sự tăng trưởng của những cái nốt phổi tìm thấy được trong quá trình screening. There may be another CT scan, right? If after they find Correct. out So no if we find something, there may be several things that can happen. We could order additional tests. It could be a CAT scan or a PET scan. Again, as I want to reiterate, most nodules are not cancer. And size makes a big difference. So a small nodule we detect on a CAT scan often only needs a follow-up, meaning maybe in 6 months we do another CAT scan. If it doesn't grow, that's fine. That's not a cancer. Cancers grow. So things that don't grow could be a scar or whatever. And those things we can just watch. And so then you may get back in another annual screening. Occasionally we need a biopsy. That also can be performed at Orange Coast. We have dedicated interventional radiologists who are specially trained. It's a same-day procedure. You come in, it's a small needle, it's very well tolerated. We do many of these, 1 or 2 a day. Patients tolerate them very well. They go home the same day, and then we know exactly what that is. But most often, there's not a biopsy required. Nếu mà cái nốt phổi, cái nodule đó nó lớn hơn 8 mm hoặc to hơn thì họ có thể yêu cầu làm sinh thiết. Vì thường cái kích cỡ nó không quan trọng, nhưng mà nếu mà nốt nó đáng nghi ngờ và to hơn 8 hay 10 mm thì phải khám nghiệm qua sinh thiết, thưa quý vị. Và những cái mẫu sinh thiết này thường được một bác sĩ quang tuyến đặc biệt thực hiện tại trung tâm ngoại trú quang tuyến không can thiệp tại Orange Coast, là Interventional Radiology at Orange Coast outpatient. Và could you explain how is this biopsy going to be performed? Sure. So you would come in and get registered. We will bring you down to the CAT scan. If somebody's very nervous, we have medication that can sedate you, but you're not going to have to go under anesthesia. You're fully awake, and the reason is because it's very fast to perform the examination. It is painless. That's the idea. We use local anesthetic to do that. It's a small needle. We guide the needle down to the small nodule using the CAT scan. Through that needle, we can biopsy
take some cells out of that tissue. We have a pathologist that is on staff at Orange Coast. They have been specially trained to read these. They will know whether it's a cancer or not, and then we proceed that way. And you can see the result right away. Right away. Oh, okay. Và thưa quý vị, Hương Thơ hỏi về cái quá trình mà làm sinh thiết thì bác sĩ nói là chỉ cần gây tê thôi, không có gây mê, và bác sĩ sẽ dùng một cây kim rất là mỏng được sử dụng để lấy ra một cái mảnh nhỏ ở trong mô phổi, và mô này sẽ được kiểm tra bởi các nhà nghiên cứu bệnh là pathologist tại nhà thương ngay lập tức để họ xem họ sẽ nhìn dưới kính cái hiển vi, và những bác sĩ này phải có chuyên môn cao trong việc tìm kiếm các tế bào ung thư trong đó, và họ có thể phát hiện ngay nếu quý vị có bị ung thư hay không. Thank you so much, Dr. Wasley, and I hope we can talk and discuss some important topics relating to your specialty in the future. Please invite me again. Thank you. Và đến đây chúng tôi xin được tạm ngưng chương trình để gửi đến quý vị vài thông tin thương mại. Sau đó Hương Thơ sẽ mời một người có vai trò quan trọng trong việc chữa trị và theo dõi vấn đề ung thư phổi, truy tầm ung thư phổi, đó là Robin Phillips, Nurse Navigator của nhà thương Orange Coast. Xin quý vị tiếp tục theo dõi.